Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với cái channel của mình. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thao tác và xử lý lỗi với linh kiện feeder. Thứ nhất thì là thao tác lắp linh kiện, thứ hai là thao tác dạy gấp vị trí gấp, thứ ba là thao tác nối cuộn linh kiện, thứ tư là lỗi pick up hỗ trợ trong và sau khi sản xuất. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với cái phần mà lắp linh kiện này. Thì đối với cái motor Panasonic thì các lỗi xảy ra về cái tape jamming error, pick up error, recoil error, pick up position error, feeder put out error, feeder overload error. Thì nó thường là do các bạn thao tác để cái cuộn liệu này nó nối nó đầy quá, sau nó tràn ra nó kẹp vào đây. Cuộn lại cuộn liệu này cho nó đẹp và xếp ngay ngắn vào. Đấy, sau đó chúng ta kiểm tra lại tâm gấp của linh kiện trên mao. Tiếp theo là cũng là lỗi do chúng ta thao tác nó cuộn liệu, nó nối cuộn liệu để, tức là nối quá sớm nên là liệu bị tràn ra ngoài, xong là xảy ra cái hiện tượng xoắn như thế này. Thì chúng ta cũng phải là kiểm tra lại cuộn liệu này và tở nó ra. Cái lỗi phát sinh là tape jamming error, ETF overload error. Hình ảnh tiếp theo là cái nguồn cắm bên ngoài của feeder nó bị mắc vào đây. Đấy, chúng ta dùng xong chúng ta vứt tẹt rồi đấy. Nó cũng sẽ gây ra các lỗi là tape jamming error, ETF và overload error. Thì yêu cầu chúng ta sẽ phải đặt lại nó vào đúng vị trí của nó, đặt đúng vị trí ở bên cạnh bên tay trái của máy. Thì tiếp theo là cái hình ảnh carrier tape, nó sẽ báo cái lỗi là pick up error, recoil error. Thì đây là nguyên nhân do chúng ta là kéo feeder ra, sau chúng ta đút thẳng vào mà chúng ta không kiểm tra lại và chúng ta cắt bớt đi thì nó sẽ xảy ra cái lỗi đấy. Đấy. Tiếp theo nữa là chúng ta dùng tay, khi kéo feeder ra dùng tay chúng ta đút vào, chúng ta xé cái cuộn liệu này thì nó cũng xảy ra một số cái lỗi. Đây nó làm một cái tape nó cong lên này, xảy ra một cái số lỗi là nozzle blocker và tape jamming error. Thì yêu cầu là chúng ta sẽ khi kéo feeder ra thì chúng ta sẽ phải cắt bỏ sát các cái tape liệu ở đây đi. Còn đây là hình ảnh mà khi ta để tape nó quá dài ấy, để tape quá dài ấy, nó sẽ chọc lên trên như này và nó feeder nó không đẩy được, và có khi đẩy được thì nó cũng sẽ ùn quá nhiều ở đây, sau nó sớm muộn gì nó cũng sẽ báo ra vào cái lỗi là tape jamming, thì chúng ta sẽ phải kiểm tra lại. Đây, các cái lỗi thường gặp là tape direction error và nozzle broken. Đây, broken có khi là gãy nozzle đấy các bạn ạ, không nhận dạng được nozzle, rất là nguy hiểm. Tiếp theo thì đây là chúng ta lắp liệu vào mà chúng ta không để tâm của cái holder liệu này, tâm của cuộn liệu này song song với cái vạch đỏ ở trên feeder thì nó sẽ xảy ra lỗi pick up error và recoil error. Pass X sau thì chúng ta sẽ phải kiểm tra lại và chúng ta nhìn làm sao cho nó đúng giữa tâm cuộn liệu với cái tâm đỏ của feeder với tâm cuộn liệu nó phải song song với nhau. Hình ảnh tiếp theo này là cái vị trí của tâm feeder nó bị lệch, sẽ xảy ra cái lỗi pick up và recoil error. Thì chúng ta sẽ phải kiểm tra lại pick up và cho nó đưa nó về tâm của cuộn liệu. Tiếp theo là cái mối nối của các bạn. Mối nối của các bạn ở đây các bạn nối liệu, các bạn nhẽ ra các bạn chỗ này các bạn phải cắt làm sao mà cho nó đúng nửa cái lỗ của cái răng cuộn tép này, cắt nửa nó ra. Thì cái cuộn liệu mới các bạn nối các bạn cũng phải cắt nửa cái lỗ này ra, thì sau các bạn mới nối thì nó sẽ được hình ảnh nối liệu như thế này, nó sẽ khớp vào nhau. Các bạn nối cắt quá xa ấy, thì là cái khoảng cách nó bị xa, sau là pick up nó sẽ bị lệch đi ấy. Các bạn phải tít lại tâm. Tiếp theo là dây nối linh kiện thẳng vào khoảng cách 2 giây không quá 2 mm. Đây như các bạn thấy hình này, khoảng cách của nó là không được ấy này, không được ấy, nó sát quá, nó cắt sát quá nó không nối được này, nối gần quá nên là khi cuốn liệu đến đoạn đấy nó không cuốn được, không quay được ấy, nó sẽ bị trượt và lệch pick up. Chúng ta sẽ phải cắt lại các đôi ra làm sao tạo cho cái khoảng cách nó đều nhau, đều giữa các lỗ này. Đấy, cái hình ảnh mà khi chúng ta nối liệu nó cắt lỗ liệu nó sát vào nhau như này. Đây, yêu cầu là để không có cái lỗ để nó kéo tiếp nữa thì nó sẽ bị trượt. Đấy, chúng ta sẽ phải làm sao mà cắt cho như mình bảo hồi nãy là phải cắt đôi cái lỗ ra ở cuộn cũ và cuộn mới để phải cắt đôi ra.
Như các bạn thấy hình ảnh ở bên này thì chúng ta các bạn mất nối đang chắc chắn là sẽ bị mất linh kiện. khi các bạn cắt nối bị mất mấy con linh kiện ở kia ấy, nó rất là lãng phí. Thì chúng ta cắt làm sao mà đừng để cái tép nó bung ra. Đấy. Thì đến cái đoạn nối liệu này nữa thì các bạn không nên để liệu quá ngắn, các bạn phải nối đúng thời điểm, để cho nó khoảng tầm 1 mét nữa, gần hết cột liệu, hoặc là 2 mét, 2-3 mét gì đấy thì các bạn nối, sau đó các bạn quấn vào. Như để quá ngắn này sau là phải lắp vào đấy. Đây. Bạn thấy không, tép liệu nó bị xoắn nhá. Khi các bạn lắp liệu các bạn phải tở hết cái tép liệu này ra, không được để nó vắt chéo. Các lỗi pick up xảy ra nữa là các bạn khi dán tép liệu các bạn dán nó như thế này thì rất dễ bị bong, rất dễ bị bật. Đấy, chỗ mình thì đối với những cái quạt liệu này thì nó thường có một cái tép đồng để nó nối và bấm với cái kìm bấm nữa. Thì tiếp theo làm sao để chỉnh tâm feeder. Thứ nhất đây, chúng ta vào những cái mục này. Khi đang sản xuất, đây là màn hình khi đang sản xuất. Đấy, khi máy báo lỗi thì chúng ta sẽ vào mục này, hoặc là dừng làm máy lại thì chúng ta sẽ vào mục này. Đấy, mục này xong là nó sẽ đưa các bạn đến một cái hình ảnh như thế này nữa. Chúng ta muốn điều chỉnh tốc độ của nó thì chúng ta điều chỉnh ở đây. Chúng ta view nhỏ nó lại ở chỗ này, con chuột này. Đấy. Khi đã đưa về tâm rồi, thấy chưa? Các bạn chỉnh nó đúng tâm như này. Thì chúng ta manual set đối với quạt liệu to. Còn là quạt liệu nhỏ thì ta có recock tít là nó tự động này. Auto recock. Sau chúng ta trở về. Bấm quay lại ở đây. Và tiếp theo nữa thì chúng ta không nên để tép nó quá đầy. Tép quá đầy thì sẽ xảy ra cái lỗi tép jam. Nên chúng ta sẽ phải cắt thường xuyên. Thì những cái tép nối liệu này ấy, nó cũng bị đứt, nên là nó cũng xảy ra các cái lỗi về tép đây, như hình ảnh này, tép đứt này, cái feeder nó bị kéo lệch này, tép đầy này. Đấy, chúng ta sẽ phải lắp lại cho nó đúng với cái quy cách khi lắp liệu. Tép thì không được để tép những cái quạt liệu thì khi chúng ta làm gì làm chúng ta không được để nó lộn xộn như này. Rồi chúng ta sẽ phải xếp lần lượt ngay ngắn như này, khi sản xuất thì nó không phát sinh lỗi. Thì như chúng ta đã thấy thì vị trí của quạt linh kiện nó cũng có left và right, tức là trái và phải đấy. Vị trí đúng của linh kiện là quận bên trái thì sẽ ở bên trên, còn quận bên phải sẽ ở bên dưới. Chúng ta sẽ đặt như thế để cho dễ kiểm soát. Và video của mình đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở cái video sau nhé.